Ngày mai tôi có bài phát biểu dành cho cha mẹ tôi. Tôi không biết bắt đầu từ đâu. Bố tôi thì rất thích đánh cờ, còn mẹ lại thích nghe nhạc nước ngoài. Mẹ là một người mẹ tảo tần, thương yêu con cháu. Còn bố tôi thì lại chẳng bao giờ thể hiện là bố lo lắng cho ai cả. Nhưng bố mẹ tôi lại là người hay nói dối. Mẹ hay nói dối bọn trẻ rất ngoan mỗi khi tôi gọi điện về. Bố hay nói dối về việc có đủ tiền tiêu, mặc dù tháng nào cũng thiếu tiền mua thuốc. Bố mẹ còn hay nói dối rằng mình rất khỏe, dù chân của bố đau mỗi khi trở trời, còn mẹ thì mệt không nhấc nổi thân mình. Bố nói dối là mọi người rất tự hào về con gái bố, trong khi bố sẵn sàng cãi nhau với người ta nếu họ làm tổn thương tôi. Trong nghề cũng chọn dại nhất là chọn nghề là làm bảo hiểm. Là ta lừa đảo. Anh nói tôi không chơi với anh, hứa gì đi. Tôi không chơi. Bố nói dối là bố không cần quần áo mới, dù mỗi lần đi đâu lại chẳng có gì để mặc. Bố mẹ còn nói dối tôi là đứa con gái tuyệt vời, nhưng tôi lại hay gắt gỏng mỗi khi công việc không suôn sẻ, khiến cho ông bà buồn. Cha mẹ tôi là người hay nói dối. Nhưng tất cả bố mẹ nói dối là vì tôi. Bố mẹ nói dối vì đã dành cả đời cho các con. Bố ơi, mẹ ơi, con xin lỗi và cảm ơn bố mẹ rất nhiều. Mọi sự hy sinh của cha mẹ đều dành cho con cái. Cho con gửi lời cảm ơn tới bố mẹ luôn là người đồng hành hỗ trợ cho con để yên tâm công tác tại Manulife. Cảm ơn anh vì mỗi ngày em đi làm về muộn thì anh vẫn luôn là người ngồi đợi và không một lời ca thán. Cảm ơn anh rất nhiều. Mẹ ơi, cảm ơn mẹ vì mẹ luôn là người đầu tiên ủng hộ mọi quyết định của con trong cuộc sống. Con yêu mẹ rất nhiều. Sâu ơi, mẹ cảm ơn con đã luôn là động lực cho mẹ cố gắng hơn mỗi ngày. Mẹ yêu con. Mẹ ơi, từ ngày con về làm dâu ở nhà mình, con cảm thấy là con không phải là con dâu của mẹ mà là con gái của mẹ. Con yêu mẹ. Anh ơi, mọi lời nói sẽ chẳng thể nói hết được những gì mà em muốn nói với anh. Cảm ơn anh vì tất cả. Cảm ơn mẹ vì những lúc con mệt mỏi, bữa cơm mẹ nấu là bữa cơm ngon nhất. Cảm ơn bố
Vì nhờ có bố mà con gái trưởng thành và mạnh mẽ như ngày hôm nay. Cảm ơn chồng vì đã luôn ở bên em. Cảm ơn.